Sự quan tâm chân thành của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận ẩn chứa thật lớn lao và ngọt ngào. Có những sự quan tâm không cần nói ra bằng lời, chúng không ồn ào, không xuất hiện đúng lúc máy quay bật sáng, không cần ai chứng kiến để trở nên có giá trị. Sự quan tâm của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận thuộc về loại như thế, nó âm thầm, nhẹ đến mức đôi khi chính người được nhận cũng không nhận ra ngay, nhưng lại ở đó rất lâu, đủ lâu để khi nhìn lại, người ta mới hiểu hóa ra mình đã được yêu bằng một cách rất dịu dàng, không phải che chở, mà là thấu hiểu. Hứa Khải chưa bao giờ thể hiện mình là người đứng trước để che chắn tất cả. Anh không biến tình cảm thành thứ gì đó khiến đối phương phải dựa vào. Ngược lại, anh chọn cách đứng cạnh, anh quan sát rất kỹ, không phải để kiểm soát mà để hiểu những lúc Đàm Tùng Vận mệt nhưng không nói, hiểu khi cô cười nhiều quá, nghĩa là đang cố giấu đi điều gì đó, hiểu rằng có những ngày cô cần một người ở bên nhưng cũng có những ngày cô chỉ cần được yên tĩnh một mình. Sự quan tâm của anh nằm ở chỗ không làm phiền sự độc lập của cô nhưng cũng không bao giờ biến mất, những điều nhỏ nhặt nhưng chưa từng thiếu vắng. Anh nhớ những điều rất nhỏ, nhớ cô thích uống nước ấm hơn nước lạnh, nhớ cô dễ bị lạnh khi làm việc khuya, nhớ rằng sau một ngày dài cô cần vài phút im lặng trước khi có thể nói chuyện. Anh không nhắc nhở bằng lời, chỉ lặng lẽ đặt ly nước đúng nhiệt độ, khoác thêm áo khi trời trở gió, và ở đó khi cô sẵn sàng mở lòng. Không phải lúc nào anh cũng nói anh quan tâm em, nhưng cách anh hiện diện đã nói thay tất cả. Sự quan tâm lớn nhất không khiến đối phương cảm thấy có lỗi. Hứa Khải chưa từng khiến Đàm Tùng Vận cảm thấy mình là gánh nặng. Anh không dùng sự hy sinh để ràng buộc, không dùng tình cảm để đòi hỏi. Khi cô bận, anh không trách. Khi cô im lặng, anh không ép. Khi cô yếu đuối, anh không hỏi vì sao, chỉ hỏi em có muốn anh ở đây không. Chính điều đó mới là sự quan tâm lớn nhất, không phải cho đi thật nhiều mà là cho đi theo cách khiến người nhận được thở được là chính mình và không phải mang ơn. Ngọt ngào không nằm ở lời nói mà ở sự nhất quán. Nhiều người có thể ngọt ngào trong một giai đoạn, nhưng rất ít người giữ được sự dịu dàng qua những ngày không có gì đặc biệt. Hứa Khải quan tâm Đàm Tùng Vận không phải bằng những cử chỉ rực rỡ mà bằng sự nhất quán, ngày vui cũng như ngày buồn, ngày nổi bật cũng như ngày mờ nhạt, khi có ánh đèn cũng như khi mọi thứ đã lắng xuống. Anh vẫn là người nhớ giờ giấc của cô, quan tâm cảm xúc của cô và đặt cô vào những lựa chọn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày. Sự ngọt ngào ấy không khiến tim đập nhanh nhưng khiến lòng yên. Đàm Tùng Vận cảm nhận được dù không nói ra. Có lẽ Đàm Tùng Vận không bao giờ nói nhiều về điều này. Cô không cần phải nói, bởi cách cô ở bên anh đã là câu trả lời. Sự bình thản trong ánh mắt, sự tin tưởng không cần chứng minh, và cảm giác an toàn khi biết rằng dù có chuyện gì xảy ra cũng sẽ có một người hiểu mình hơn cả lời giải thích. Cô hiểu rằng đằng sau sự im lặng của anh là một tình cảm rất sâu, không vội vàng, không nông nổi, nhưng bền bỉ. Góc nhìn của người ngoài khi nhìn đủ lâu mới thấy, có những người ban đầu không nhận ra sự ngọt ngào ấy, bởi nó không phô bày, nhưng càng theo dõi lâu, người ta càng thấy tình yêu này không cần chứng minh bằng drama, không cần khẳng định bằng những lời thề, chỉ cần nhìn cách họ ở cạnh nhau là đủ hiểu. Đoạn kết rất ra khi sự quan tâm trở thành thói quen. Nhiều năm sau, khi người ta hỏi điều gì đã giữ họ lại bên nhau lâu đến vậy, có lẽ câu trả lời sẽ rất đơn giản, không phải vì những ngày ngọt ngào nhất, không phải vì những khoảnh khắc rực rỡ nhất, mà vì có một người luôn quan tâm tôi theo cách không khiến tôi phải đánh đổi chính mình, và đó chính là sự quan tâm chân thành nhất, lớn lao nhất và cũng ngọt ngào nhất mà Hứa Khải đã dành cho Đàm Tùng Vận. Cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận khi nhìn lại sự quan tâm ấy, có một thời gian rất dài, Đàm Tùng Vận không nhận ra mình đang được quan tâm nhiều đến thế. Không phải vì cô vô tâm mà vì sự quan tâm ấy quá nhẹ, nhẹ đến mức không tạo ra áp lực, nhẹ đến mức không buộc cô phải đáp lại ngay, nhẹ đến mức trong những ngày bận rộn nhất cô chỉ đơn giản nghĩ rằng có anh ở đó, thật tốt. Chỉ đến khi thời gian trôi qua, khi cô có đủ khoảng lặng để nhìn lại, cô mới chợt hiểu, hóa ra có một người đã lặng lẽ đặt mình vào từng chi tiết nhỏ của cuộc đời cô mà chưa từng yêu cầu được ghi nhận. Những điều khi ấy tưởng là bình thường, cô nhớ lại rất nhiều khoảnh khắc, những lần mệt đến mức không muốn nói chuyện, anh không hỏi dồn, chỉ ngồi cạnh, im lặng để sự hiện diện thay lời an ủi. Những ngày cô nghi ngờ chính mình, anh không vội khuyên nhủ, chỉ nhẹ nhàng nhắc em đã đi rất xa rồi. Những lần cô mạnh mẽ quá lâu, anh là người đầu tiên nhận ra cô đang cố gắng nhiều hơn mức cần thiết. Lúc đó cô chỉ nghĩ anh thật tinh tế, nhưng khi nhìn lại cô hiểu rằng đó không chỉ là tinh tế, đó là quan tâm sâu đến mức để ý cả những điều không được nói ra. Sự quan tâm khiến cô không cần phải phòng thủ. Đàm Tùng Vận là người đã quen tự mình gánh vác, cô quen mạnh mẽ, quen không làm phiền người khác bằng cảm xúc của mình. Nhưng ở cạnh Hứa Khải, cô dần nhận ra mình không cần phải luôn tỏ ra ổn. Anh không yêu phiên bản hoàn hảo của cô, anh yêu cả những lúc cô chậm lại, lưỡng lự và đôi khi mệt mỏi đến mức không biết phải bắt đầu từ đâu. Sự quan tâm của anh không làm cô thấy mình yếu đi mà khiến cô an tâm để yếu đi khi cần, và đó là điều rất hiếm. Điều khiến cô xúc động nhất là anh chưa từng kể công. Khi nhìn lại, điều khiến Đàm Tùng Vận chạm lòng nhất không phải là những gì anh đã làm, mà là những gì anh chưa từng nói. Anh chưa bao giờ nhắc rằng mình đã vì cô mà thế này thế kia,
chưa từng dùng sự quan tâm làm điều kiện, chưa từng khiến cô cảm thấy mình phải trả ơn bằng tình cảm. Mọi điều anh làm đều xuất phát từ một suy nghĩ rất giản dị, nếu làm vậy, cô ấy sẽ dễ chịu hơn, và chỉ thế thôi. Một sự ấm áp đến muộn, nhưng ở lại rất lâu. Khi đã đủ trưởng thành để nhìn lại, Đàm Tùng Vận mới nhận ra không phải ai quan tâm cũng để lại dấu ấn, nhưng có những người chỉ cần nghĩ đến thôi, trái tim đã tự nhiên mềm xuống. Cô không thấy tiếc nuối, không thấy day dứt, chỉ có một cảm giác rất rõ ràng, biết ơn vì đã từng được yêu bằng một cách tử tế như vậy, biết ơn vì trong cuộc đời nhiều gió bụi đã có một người chọn đối xử với cô bằng sự dịu dàng bền bỉ. Khoảnh khắc cô hiểu, đây chính là điều mình cần nhất, không phải sự rực rỡ, không phải những lời ngọt ngào liên tục, mà là một người quan tâm mình đủ lâu để biến điều đó thành thói quen. Và khi Đàm Tùng Vận hiểu ra điều ấy, cô cũng hiểu luôn một điều khác, có những tình yêu không cần phải nhắc lại vì chúng đã trở thành một phần rất yên trong ký ức. Ở đó không ồn ào, không chói sáng, nhưng luôn đủ ấm để cô mỉm cười mỗi khi nghĩ đến. Góc nhìn của fan trưởng thành khi đọc ra sự quan tâm ấy qua từng chi tiết nhỏ. Khi còn trẻ, fan từng yêu câu chuyện này bằng những khoảnh khắc rực rỡ, họ nhớ ánh nhìn, nhớ lời nói ngọt ngào, nhớ những khoảnh khắc khiến tim đập nhanh, nhưng khi trưởng thành rồi, khi đã đi qua đủ nhiều mối quan hệ, đủ nhiều thất vọng, fan mới chợt nhận ra điều đáng quý nhất trong câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nằm ở những gì ai cũng nhìn thấy, mà nằm ở những chi tiết rất nhỏ, nhỏ đến mức ngày xưa fan từng lướt qua. Fan trưởng thành bắt đầu đọc bằng sự im lặng, không còn soi từng khung hình để tìm bằng chứng, không còn chờ một cái nắm tay hay một lời xác nhận. Fan trưởng thành học cách nhìn vào những khoảng trống giữa hai câu nói, khoảng trống trong cách họ không cần thể hiện quá nhiều, khoảng trống nơi sự quan tâm không cần phải được công bố. Và chính trong những khoảng trống ấy, fan thấy được sự hiện diện bền bỉ nhất, những chi tiết nhỏ mà chỉ người lớn mới hiểu. Fan bắt đầu nhận ra cách Hứa Khải lùi lại nửa bước để Đàm Tùng Vận không bị áp lực, cách anh luôn xuất hiện đúng lúc cô mệt nhất, chứ không phải lúc mọi thứ đang đẹp nhất, cách anh không chen vào ánh sáng của cô, mà đứng ở nơi cô có thể dựa vào khi cần. Những điều này nếu không từng mệt mỏi trong tình yêu sẽ không bao giờ thấy được. Fan trưởng thành hiểu sự quan tâm thật sự không làm người khác phải chú ý, nhưng khiến người được yêu cảm thấy an toàn. Khi fan không còn hỏi có yêu không nữa, có một khoảnh khắc rất rõ ràng, fan không còn hỏi liệu họ có yêu nhau không, mà chỉ nghĩ nếu đây không phải là yêu thì yêu là gì nữa, bởi vì fan trưởng thành biết tình yêu không nằm ở cường độ mà ở độ bền, không phải yêu lớn đến đâu mà là yêu được bao lâu trong những ngày rất bình thường. Sự quan tâm khiến fan thấy được chính mình trong đó. Nhiều fan nhìn câu chuyện này và không còn thấy thần tượng nữa, họ thấy chính mình, thấy những lần từng bỏ lỡ một người quan tâm quá âm thầm, thấy những lần từng đòi hỏi quá nhiều lời nói mà quên mất nhìn vào hành động. Câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trở thành một tấm gương dịu dàng, rằng có những người yêu rất sâu nhưng không ồn ào, rằng có những mối quan hệ chỉ đẹp khi nhìn lại bằng sự chín chắn. Fan trưởng thành không còn tiếc, chỉ còn hiểu. Ngày xưa, fan từng tiếc giá mà họ thể hiện nhiều hơn, bây giờ fan chỉ mỉm cười, may mà họ đã yêu theo cách này, vì fan hiểu rằng những gì tồn tại lâu nhất thường là những điều không cần phải nói lớn, và sự quan tâm mà Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận qua con mắt của fan trưởng thành không còn là câu chuyện của hai người nổi tiếng, mà là một bài học rất yên. Yêu ai đó thật sự là để người ấy được là chính mình trong sự bình yên lâu dài.